Tại sao bây giờ đôi khi chúng ta vẫn nghe thấy những thông tin ở trên các phương tiện đài báo phát thanh truyền hình rằng vua của Campuchia? Tại sao Campuchia vẫn còn vua trong khi đa số các quốc gia khác thì chúng ta không còn thấy sự hiện diện của các vị vua? Vua hiện tại của Campuchia có quyền lực như thế nào? Vấn đề kế vị sẽ xuất hiện ra làm sao? Nơi vua Campuchia ở có xa hoa hay không? Ngày xưa thì nước nào cũng có vua, và quay ngược thời gian về thời đế chế Angkor, Campuchia là một trong những cường quốc đáng gờm trong khu vực. Họ mạnh đến mức xây dựng cả một quần thể như là Angkor Wat, thứ mà đến bây giờ vẫn khiến thế giới phải trầm trồ và đứng sừng sững. Chính vì vậy, chế độ quân chủ vua ở Campuchia ăn sâu vào văn hóa, vào tín ngưỡng, vào cách người dân nhìn nhận thế giới. Khi Angkor suy tàn vào thế kỷ 15, Campuchia bắt đầu bị rơi vào một giai đoạn khó khăn với sức ép từ các nước láng giềng. Lãnh thổ bị thu hẹp, quyền lực suy giảm, nội bộ thì chia rẽ. Trong giai đoạn này, vua không được hiểu là thần nữa nhưng vẫn là một biểu tượng của Campuchia. Thế kỷ 19 thì Pháp đã đặt ách thống trị lên Campuchia. Đây là thời điểm mà nhiều quốc gia khác bị xóa bỏ hoàn toàn chế độ quân chủ. Nhưng Pháp lại chọn một hướng đi thực dụng hơn, đó là họ giữ lại vua. Người Pháp hiểu rằng Campuchia đã quen với vua từ hàng trăm năm, nếu xóa bỏ hoàn toàn, khả năng nổi loạn là rất cao. Còn nếu giữ vua lại, họ có thể cai trị gián tiếp, vừa tiết kiệm được công sức, vừa giảm rủi ro. Thế là vua Campuchia trở thành một biểu tượng có kiểm soát của chế độ thực dân. Có danh nghĩa, có nghi lễ, có hình ảnh, nhưng quyền lực thực tế thì nằm trong tay người Pháp. Và chính quyết định này lại vô tình giúp Campuchia giữ được sự liên tục của chế độ quân chủ. Nếu phải chọn một nhân vật quyết định việc Campuchia vẫn còn vua đến tận ngày hôm nay thì đó là Norodom Sihanouk. Cuộc đời của ông thì có đủ mọi vai, vua, thủ tướng, quốc trưởng, rồi quay trở lại làm vua. Năm 1953, ông này dẫn dắt Campuchia giành độc lập từ Pháp. Và từ đó trong mắt người dân, vua không chỉ còn là biểu tượng của một chế độ cũ mà trở thành biểu tượng của sự tự chủ. Đây là một bước chuyển cực kỳ quan trọng, bởi vì ở nhiều quốc gia khác, vua gắn với áp bức, với phong kiến nên bị lật đổ. Nhưng ở Campuchia, nhờ Sihanouk, vua lại gắn với niềm tự hào. Rồi đến giai đoạn đen tối nhất lịch sử Campuchia dưới thời Pol Pot. Lúc này không chỉ vai trò vua bị xóa bỏ, mà gần như mọi thứ thuộc về xã hội cũ đều bị xóa sạch. Và khi xã hội trải qua một cú sốc như vậy, điều họ cần nhất không phải là một mô hình chính trị phức tạp, mà là một thứ đơn giản hơn, sự ổn định và một biểu tượng để đoàn kết. Sau khi Khmer Đỏ sụp đổ, Campuchia bước vào quá trình tái thiết, và năm 1993, họ đưa ra một quyết định mang tính bước ngoặt, khôi phục chế độ quân chủ nhưng dưới dạng quân chủ lập hiến. Nghĩa là vẫn có vua, nhưng vua không trực tiếp điều hành đất nước, quyền lực nằm trong tay chính phủ và quốc hội. Còn về số phận của ông Norodom Sihanouk thì ông này đã qua đời vì bệnh tim tại thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc vào năm 2012. Ông qua đời vào ngày 15 tháng 10 và 2 ngày sau, di hài được mang về Campuchia. Vậy nhà vua hiện tại của Campuchia là ai? Nhà vua hiện tại của Campuchia đó là đức vua Norodom Sihamoni. Ông lên ngôi vào năm 2004 sau khi cha mình là Norodom Sihanouk thoái vị. Điều khá đặc biệt đó là ông Norodom Sihamoni không phải là nhà vua theo kiểu là một nhân vật có nhiều ảnh hưởng chính trị như nhiều người hình dung. Trước khi trở thành vua, trước khi trở thành quốc vương Campuchia, ông đã sống nhiều năm ở nước ngoài, đặc biệt là tại Paris và theo đuổi nghệ thuật múa ballet. Ông từng là một nghệ sĩ thực thụ, thậm chí có thời gian làm đại sứ văn hóa của Campuchia tại UNESCO. Ông Sihamoni là một trong những nguyên thủ quốc gia ít can dự chính trị nhất trên thế giới. Ông không xuất hiện với những bài phát biểu về chính sách, cũng không tham gia tranh luận về quyền lực và cũng không đóng vai trò điều hành đất nước theo kiểu trực tiếp. Về quyền lực của nhà vua, hiện nay Campuchia hoạt động theo mô hình quân chủ lập hiến, nghĩa là vẫn có vua nhưng quyền thực tế như đã nói thuộc về chính phủ, đứng đầu là thủ tướng, tức là lúc này quyền thực tế thuộc về gia đình của ông Hun Sen. Nhà vua đóng vai trò nguyên thủ quốc gia nhưng mang tính biểu tượng, giống như cách Anh có vua hay là Nhật có thiên hoàng. Tất cả quyết định lớn về kinh tế, quân sự, đối ngoại đều do chính phủ đảm nhiệm. Dù không trực tiếp điều hành, vua Campuchia vẫn có một số quyền hạn nhất định mang tính nghi lễ và hiến định. Ví dụ, vua Campuchia là người ký ban hành luật sau khi quốc hội thông qua. Vua cũng là người bổ nhiệm các chức danh cao cấp theo đề xuất của chính phủ và đóng vai trò chủ trì một số nghi lễ quan trọng của quốc gia. Tuy nhiên, cần phải hiểu rõ, những quyền này mang tính hình thức nhiều hơn là thực quyền. Nhà vua không thể tự ý thay đổi chính sách hay can thiệp sâu vào bộ máy điều hành. Nếu bỏ qua những yếu tố quyền lực này, thì giá trị lớn nhất của vua Campuchia vẫn nằm ở tinh thần. Trong một đất nước từng trải qua chiến tranh và rất nhiều biến động như Campuchia, việc có một nhân vật đứng ngoài chính trị, đại diện cho sự ổn định và liên tục của quốc gia là rất quan trọng. Và đức vua Norodom Sihamoni chính là một người như vậy. Nói đến vua thì phải có hoàng cung, và chúng ta đang nhắc đến vương cung Campuchia.
Vương cung Campuchia về mặt diện tích thì không phải là khổng lồ choáng ngợp như Tử Cấm Thành của Trung Quốc, nhưng vẫn thuộc dạng rất rộng và hoành tráng trong khu vực Đông Nam Á. Toàn bộ khuôn viên này nơi ở của nhà vua nằm ngay tại trung tâm thủ đô Phnom Penh, sát bên sông Mekong, với diện tích hàng chục hecta, gồm nhiều công trình riêng biệt như là cung điện chính, điện ngai vàng, chùa bạc, khu vườn và khu ở của hoàng gia. Điểm đặc biệt nhất của Vương cung Campuchia chính là kiến trúc. Nhìn vào là thấy ngay phong cách Khmer với mái cong nhiều tầng, đỉnh nhọn vươn lên như tháp, dát vàng lấp lánh dưới nắng. Nó không giống những cung điện ở Trung Hoa, cũng không giống châu Âu mà mang một bản sắc rất riêng, kế thừa từ thời kỳ đế chế Angkor. Các hoa tiết chạm khắc, tượng thần, hoa văn đều mang màu sắc tôn giáo, đặc biệt là ảnh hưởng của Ấn Độ giáo và Phật giáo. Một trong những điểm nổi bật trong khu vườn đó là chùa bạc. Nghe tên là cũng hiểu một phần nào rồi. Sàn chùa được lát bằng hơn 5.000 viên bạc nguyên khối, mỗi viên nặng khoảng 1 cân, tức là đang đi trên hàng tấn bạc chứ không chỉ trang trí cho bình thường. Bên trong còn có tượng Phật bằng vàng nặng gần 90 cân, đính hơn 9.000 viên kim cương. Nhưng điều thú vị là phần lớn những báu vật này được giữ lại qua rất nhiều biến cố lịch sử, kể cả thời kỳ chiến tranh mà không biến mất. Khác với nhiều cung điện trên thế giới đã trở thành bảo tàng hoàn toàn, thì Vương cung Campuchia vẫn là nơi ở thực tế của nhà vua, hiện nay là vua Norodom Sihamoni. Tuy nhiên, khu vực này được chia rất rõ, một phần mở cửa cho du khách tham quan, một phần là khu riêng biệt tuyệt đối của hoàng gia. Điều này tạo cảm giác rất đặc biệt bởi vì người ta có thể tham quan một nơi vừa mang tính lịch sử, vừa là nơi sinh hoạt thật của một vị vua đương nhiệm. Một điều đáng nể đó là Vương cung Campuchia đã tồn tại qua nhiều biến cố lịch sử, đặc biệt là thời kỳ Khmer Đỏ. Trong khi nhiều công trình bị phá hủy hoặc xuống cấp nghiêm trọng, khu vương cung vẫn giữ lại được tương đối nguyên vẹn. Điều này không chỉ là may mắn mà còn cho thấy vị trí đặc biệt của hoàng gia trong tâm thức người dân Campuchia. Nó giống như một biểu tượng nên không ai dám đụng vào. Về lịch sử thì nghe vương cung nhiều người tưởng là phải xây từ thời cổ, nhưng thực tế là Vương cung Campuchia được xây dựng vào năm 1866 từ thời vua Norodom đệ nhất khi mà rời đô về Phnom Penh. Tức là so với Angkor thì nó trẻ tuổi hơn rất nhiều, nhưng nhờ thiết kế mang đậm phong cách truyền thống, cộng với việc liên tục được tu bổ nên nhìn nó vẫn có cảm giác cổ kính như hàng trăm năm tuổi. Cuối cùng, ai sẽ là người kế nhiệm và trở thành vị vua kế tiếp của Campuchia? Thì điểm đặc biệt nhất trong chế độ quân chủ ở Campuchia nằm ở cách chọn vua. Nếu ở nhiều nước, ngai vàng thường theo kiểu cha truyền con nối, tức là từ người cha cho đến con trưởng và đến người cháu, thì Campuchia lại đi theo một hướng hoàn toàn khác. Họ không mặc định ai sẽ là vua kế tiếp mà đặt ra một cơ chế lựa chọn mang tính tập thể, khiến việc kế vị trở nên linh hoạt hơn rất nhiều. Và người quyết định ai trở thành vua không phải là gia đình hoàng gia hay dòng dõi trực tiếp, mà là một cơ quan đặc biệt được gọi là Hội đồng Ngai Vàng. Hội đồng này gồm những nhân vật có vị trí rất cao trong hệ thống chính trị và tôn giáo, ví dụ như là Thủ tướng, Chủ tịch Quốc hội, các lãnh đạo Phật giáo và đại diện của hoàng tộc. Ngay đến đây thì cũng hiểu là tiếng nói của gia đình ông Hun Sen trong việc chọn vua là rất lớn. Khi có biến động với ngai vàng, họ sẽ họp lại để chọn ra người phù hợp nhất trong hoàng gia. Đây giống như một ban tuyển chọn cấp cao, nơi mọi quyết định đều được cân nhắc rất kỹ về uy tín, hình ảnh và khả năng đại diện cho quốc gia. Dù không phải là cha truyền con nối nhưng việc chọn vua cũng không phải là một hình thức mở. Người được chọn bắt buộc phải thuộc hai dòng chính. Hai dòng này đó là Norodom và Sisowat. Đây là hai nhánh hoàng tộc có lịch sử lâu đời ở Campuchia. Và trong phạm vi đó, hội đồng có quyền chọn người mà họ cho là phù hợp nhất thay vì bị bó buộc vào một cá nhân cụ thể. Tiêu chí trở thành vua Campuchia cũng không chỉ nằm ở việc sinh ra đúng gia đình mà còn nằm ở phẩm chất cá nhân. Người được chọn có uy tín, hình ảnh tốt, không gây tranh cãi và có khả năng đại diện cho quốc gia trên trường quốc tế. Vua hiện nay, Norodom Sihamoni, chưa kết hôn và không có con. Nếu ở các chế độ cha truyền con nối, đây sẽ là một vấn đề rất đáng lo ngại, thậm chí dẫn đến khủng hoảng kế vị. Nhưng với Campuchia, điều này gần như không ảnh hưởng. Khi nhà vua qua đời hoặc thoái vị, Hội đồng Ngai Vàng sẽ đơn giản chọn một người khác trong hoàng tộc để lên thay. Và chính cơ chế này giúp Campuchia tránh được những cuộc tranh giành quyền lực, anh em đấu đá từng xảy ra trong lịch sử của nhiều nước. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.